Hello, chào mừng tất cả các bạn đã đến với channel YouTube của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ tô màu cho bức tranh chú sâu này nhá. Chú sâu rất đáng yêu và hãy tô màu cho chú sâu này bằng những cây bút chì màu của mình. Và mình sẽ tô màu cho chú sâu này bằng màu xanh lá cây. Và cái mặt của con sâu này thì nó được mình tô màu xanh. Và ông mặt trời này thì sẽ được mình tô màu đỏ. Có tác dụng làm sạch răng, ngăn ngừa sâu răng, giảm viêm nướu, giảm sự hình thành cái vô răng. Thank you.
Và bức tranh về chú sâu này đã được mình tô màu và hoàn thành xong rồi nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi hết video tô màu cho bức tranh này của mình. Bye bye.